Trong tập du lịch Campuchia ngày hôm nay, chúng ta sẽ có rất nhiều món ăn đặc sản ngon lành, có rất nhiều khoảnh khắc vui nhộn cùng nhau trên đảo Koh Rong, hòn đảo hoang sơ và nhiều bãi biển đẹp. Ở trên đây Khoai bắt gặp được một viên ngọc quý, một quán ăn bán món vịt ngon xỉu luôn. Một ngày chắc chỉ bán được khoảng 5 con vịt thôi, nhưng mà ngon thiệt sự. Và cũng chính trên hòn đảo xinh đẹp này, Khoai đã lập một cái mối thù với một cái bà tên là Google Maps. Bà dẫn Khoai đi cái đường ghê quá mọi người. Mọi người nhớ coi tới cuối clip nha, có nhiều điều thú vị lắm. Bây giờ thì bắt đầu hành trình tập này ở thành phố biển Sihanouk View. Có một cái hay là Khoai thấy nha, bãi biển bên đây và bên đây người ta kẻ ô như vậy để cho xe hơi xe ô tô đậu. Thành ra là mình đi xe 4 bánh mình vẫn có chỗ đậu thoải mái để mà qua bên kia tắm biển. Nãy giờ luôn á, hầu như đoạn nào cũng có chừa chỗ đậu bên tay phải hết. Mọi người sẽ nhìn thấy ở xa xa đó có mấy cái dự án người ta để chữ Trung Quốc chợ bá lửa luôn. Nhưng mà ở Việt Nam mình thì khác nha. Nếu mà muốn để tiếng Trung Quốc như vậy thì phải để cạnh tiếng Việt. Cái tiếng nước ngoài không được lớn hơn cái tiếng Việt của mình. Ở bên đây mọi người sẽ nhìn thấy có một cái dự án này đang bị ngưng vô thời hạn. Bên kia cũng có một cái tòa nhà luôn, cũng ngưng vô thời hạn luôn. Để Khoai zoom ra. Trời ơi, cái này nó xây lên gì rồi mà nó bỏ hả trời? Cái này xây hoàn thiện ở phần trên rồi, nhưng mà ở dưới lại chưa hoàn thiện luôn, cũng chưa đưa vô hoạt động. Cái bên đây cũng vậy luôn, cũng là tiếng Trung Quốc. Nguyên một cái dãy phố này thì có rất nhiều những dự án, những cái công trình đang xây dở chừng. Hai bên đường là xe hơi đậu kín luôn. Hình như dự án này cũng đang bị treo rồi mọi người, cũng không thấy công nhân hay là cái cầu tháp hoạt động. Phía bên kia cũng vậy, phía bên kia cũng vậy, cũng là hai dự án bị treo. Phía bên tay trái của mình cũng có một dự án cũng đang không biết khi nào hoàn thiện luôn. Hầu hết những dự án này đều đang xây lỡ dở giữa chừng. Và những cái nhà hàng, những cái quán ăn đa phần là bán món Trung Quốc. Những cái hình ảnh này mọi người nhìn nè, mình cứ tưởng đâu mình đang đi tới một cái quán chay thiện tâm dễ thương vậy. Ui, lâu lâu cũng có một xíu sự dễ thương bằng tiếng Việt. Không luôn. Trước khách sạn toàn là xe xịn không à. Chạy dọc con đường này mọi người sẽ nhìn thấy có rất là nhiều những cái tòa nhà bỏ hoang, những cái tòa nhà bị treo, những dự án mà không biết khi nào sẽ tiếp tục. Toàn là những cái tòa nhà cao tầng, đa số là chung cư, khách sạn sang, rồi casino. Mọi người nghe casino mọi người nghĩ là bài bạc, nhưng nó bao gồm những cái trò chơi rất quen thuộc. Bắn cá cũng là casino, hoặc là chơi bing bong bingo cũng là casino. Và đợt Khoai đi Las Vegas cũng vậy. Hầu hết những cái tầng chợ, tầng hầm ở những cái khách sạn lớn đều có rất là nhiều những cái máy chơi những cái trò chơi cá độ như vậy. Trước đây mọi người sẽ biết tới thành phố này giống như là một cái đặc khu kinh tế, mà khi đặc khu kinh tế được mở ra thì nó sẽ có rất nhiều chính sách về thuế này, những cái chính sách về luật thuê đất, thời gian thuê đất đặc biệt hơn những cái nơi khác, cho nên là nó thu hút được rất là nhiều những nhà đầu tư nước ngoài. Kèm theo đó là khi một đặc khu kinh tế ra đời thì sẽ có những cái luật mới, và những luật mới thì sẽ kèm theo những kẽ hở luật mà chính quyền đôi khi không lường trước được. Hồi xưa khi mà đặc khu kinh tế này được thành lập thì rất nhiều nhà đầu tư Trung Quốc đến đây hỗ trợ về hạ tầng, cao tốc, sân bay, cảng biển. Có những nhà đầu tư tới đây để đầu tư kinh doanh khách sạn, sòng bài, casino và những cái loại hình giải trí khác, phục vụ riêng cho những mục đích khác nhau. Thì khoảng năm 2019, 2020, đầu cái lúc mà dịch Covid xảy ra thì chính quyền Campuchia họ mới nhìn thấy là cái việc mà rất là nhiều những cái nhà đầu tư, những cái pháp nhân liên quan tới nước ngoài mà họ làm về casino, về cờ bạc, về cá độ online nó mất kiểm soát, và họ đưa ra một cái luật là họ càn quét và họ kiểm soát những cái đó. Thì khi đó những cái người đầu tư về casino, về cờ bạc online họ tháo chạy về nước. Cùng với đó là cái sự cộng hưởng của dịch bệnh nữa. Điều này gây ra một cái cú sốc kinh tế cho nơi đây và khiến cho rất nhiều tòa nhà đang xây dựng phải ngưng lại giữa chừng. Ngưng lại vì không có vốn, ngưng lại vì không có khách thuê, ngưng lại vì chủ sở hữu đã không còn ở nơi đây nữa. Mọi người hay thắc mắc là vì sao chính quyền không tịch thu những cái tòa nhà, những cái miếng đất đó đi để bán cho người khác xây tiếp, hoặc là chính quyền tịch thu lại phá những cái công trình cũ đó đi để tự xây lại cái mới. Khó lắm mọi người, tại vì nó đã liên quan tới pháp nhân là nước ngoài, có yếu tố nước ngoài, hoặc thậm chí có những công trình từ pháp nhân này người ta sang tên, sang nhượng, bán lại cho những cái pháp nhân khác. Và có những pháp nhân người ta phá sản, người ta không xác định được. Trong tương lai thì chính quyền Campuchia họ cũng sẽ có giải pháp để mà xử lý những cái công trình như vậy thôi, tại vì quá nhiều. Ở Việt Nam mình gần đây thì mọi người sẽ nghe cái tin là rất là nhiều người Việt
bị lừa sang Campuchia để vô những cái cơ quan, những cái khách sạn, những cái khu biệt lập và làm việc cho người ở trong đó để lừa đảo những người khác. Mà nếu mà không lừa đảo những người khác thì muốn rời khỏi nơi đó không làm việc nữa thì phải đưa một cái số tiền chuộc rất lớn, hoặc là bị đánh đập, bị này nọ. Thì không chỉ mỗi Campuchia đâu mọi người. Và khi mà Khoai đọc báo, Khoai tìm hiểu về những cái vấn đề ở đó, thì những cái tội phạm mà chuyên về cái việc mà lừa đảo qua mạng rồi lừa những người khác tới những cái chỗ làm như vậy á, nó có ở rất nhiều nơi trên trái đất này. Myanmar cũng có, Campuchia cũng có, Philippines cũng có, và những cái đất nước khác cũng có. Bất cứ những cái vùng đất nào, những cái thành phố nào, những cái nơi nào mà nó có kiểm soát quản lý thiếu chặt chẽ này, hoặc là có những cái kẽ hở về luật, hoặc là có những cái biến động, những cái tình hình rối ren, thì những cái tội phạm xuyên quốc gia đó họ sẽ đến đó, họ lợi dụng những cái đó để họ lập nên những cái nơi mà lừa đảo như vậy. Nên nếu mà những bạn trẻ trước khi nhận một cái lời đi đến một cái nơi xa lạ để làm một công việc nào đó có nhiều tiền thì mình nên hỏi những người lớn, những người thân của mình trước khi quyết định. Tại vì đôi khi nó sẽ phải trả giá bằng một cái gì đó rất là lớn. Phía bên kia là nguyên một cái dãy chợ đêm, cho nên là Khoai nghĩ là mình sẽ đi ăn cái gì đó trong chợ đêm rồi mình sẽ về nhận phòng khách sạn sau. Wow, bên đây ảnh có nguyên một cái nồi nước hầm bự chà bá lửa luôn. Ở đây Khoai thấy người ta bán lẩu bò nhiều lắm. Và mọi người nhìn cái nồi xương này, với lại nồi siwat, mấy cái đậu đũa người ta thắt bính nó lại nhìn dễ thương quá. Và phía bên tay trái của mình, sashimi cá hồi. It's how much for 100 gram? $5 for one box. Yeah. 5 đô cho một cái hộp như vậy là khoảng 120-130 ngàn tiền Việt Nam một hộp như vậy. 2.500. Cool. Cool. Anh đang quay phim mình. Trả tiền đô nha. 5 đô. Ở đây mọi người sẽ nhìn thấy cô đang làm, wow, cái cá viên mà cô chế một cái loại sốt kẹo kẹo lên. Chìm rệp xua. 2.000 ria một xiên. Bay ria. Dạ, cái này thì 3.000 ria. Mình sẽ lấy cái này. Cô sẽ chan cái sốt đó lên thêm. Thank you. Bên đây thì ảnh đang bán chè nhuyễn nhang, trà sữa, rau câu. Còn bên đây là bán hạt dẻ. Nãy giờ đi á, thì Khoai thấy là bên phía bên đây là lẩu bò, nhưng một cái dãy dài mười mấy quầy là lẩu bò với gỏi đu đủ. Còn phía bên đây thì bán những cái món ăn khác hơn, quốc tế hơn một chút, kiểu như là có sashimi, có trà sữa, có cái xiên, cái sốt Thái này nữa. Giờ chắc là Khoai sẽ tìm một cái tiệm lẩu bò xong mình vô mình ăn cái này. Chim rệp xua. How much for one? 60.000 cho cả 3 người. Ok. Điểm tản đi. Ok. 10.000 nè. Ok. Mất là không? Dạ. Chúng tôi không ăn cua sống, chúng tôi chỉ ăn rau củ trong gỏi thôi. Ok. Mọi người sẽ thấy ảnh đang vớt những cái phần gân bò, sụn bò ở trong cái nồi nước lèo này ra. Tiếc quá, Khoai mà nói được tiếng Campuchia thì Khoai sẽ nói chuyện với ảnh nhiều hơn. Đây là mình chỉ có thể giao tiếp được bằng ánh mắt thôi mọi người. Nhìn cái phần bò của ảnh ở phía trước, nhìn thôi là mình đã cảm thấy hấp dẫn rồi. Wow, thơm lắm. Mọi người có thể nhìn thấy cái nước nó sánh này. Ở đây thì có những phần rau đã được chuẩn bị sẵn. Sức năng đây. Ok. Sức năng đây. Cái nắp này có cái hay là nó dẫn nhiệt ít hơn bình thường, cho nên là mình để ở đây mình không bị nóng tay. Rồi mình ăn cái này trước đi. Cá hồi sắc hơi mỏng một xíu. Khoai sẽ nhúng vào trong cái sốt Thái nha. Không, cái này gọi là sốt Campuchia mới đúng. Kiểu kỳ mà ăn một có bịch đá nữa. Cá hồi nó lạnh, bỏ vô cái sốt nó chua chua cay cay, thơm tỏi, thơm ớt, béo.
Tính ra chỗ này chị bán cá hồi cũng tươi. Mình cứ nhìn ở trong chợ đêm mình cứ sợ. Nhưng mà cái này là phải lát nữa về mới chắc ăn được. Hay về phòng rồi mới có an toàn hay không. Không có toilet. Cái này chắc cá viên ha. Mình không biết, ăn thử đi. Tưởng bò viên mà cắn vô nghe mùi đậu hũ. Như của em cũng là bột. Bột cái đậu hũ không? Có kỹ ta. Nước sôi rồi. Có cần dặn lửa lên không? Nãy em dặn. Nó đủ ở đây nó hơi mềm mọi người. Nó không giòn giống như là mọi khi khoai ăn. Cái nồi nước lèo á, mọi người sẽ nhìn thấy thích lắm. Mỡ bò nó nổi ở trên. Và trong đây có cả tỏi phi và có một ít rau thơm, rau ngò. Và cái nước nhìn cái màu là mình biết là đậm đà. Cũng quen thuộc với Việt Nam đó. Nghe mùi là đúng kiểu mùi lẩu bò mình hay ăn ở Sài Gòn. Chỉ có điều á là mùi bò nó đậm đà hơn, nó nhiều hơn, ít cái mùi gia vị hơn một chút. Nêm nếm thì cái vị mặn ngọt vừa phải. Có trứng gà. Có lòng đỏ trứng gà và có một xíu sữa đặc hay gì đó. Ở đây Khoai có kêu thêm một dĩa này nữa. Đây là một cái dĩa đồ ăn kêu thêm. Cái dĩa này là 20.000 ria, là khoảng 120.000 tiền Việt Nam mình. Một cái dĩa gân bò thêm như vậy. Dĩa nhỏ còn dĩa lớn là 30.000. Mình sẽ chờ cái này chín ăn xong đi mình bỏ cái dĩa thêm này vô sau. Có hai loại nước chấm khác nhau. Một loại á, là nước mắm kiểu tỏi ớt chua cay. Còn một loại là giống như là mè rang vậy đó. Là mình nhớ cái đợt mình đi ăn ở bên Lào quá, bên Viên Chăn ở cũng trong cái hội chợ giống vậy luôn, gần cái màn hình luôn. Hồi nãy á, Khoai tính kêu thêm cái rổ rau này, nhưng rổ rau thêm là 10.000 ria. 10.000 ria là khoảng 60.000 tiền Việt Nam mình một rổ rau thêm. Cái phần gân này mọi người sẽ nhìn thấy nó nằm gần cái móng của con bò, nên nó sẽ giòn giòn và dai dai và đàn hồi lắm, phải gấp nó không lên luôn. Sợ nóng rồi trời. Cái gân bò mà nó nằm ngay chỗ mà gần cái móng, nó sẽ có một xíu độ giòn thay vì nó chỉ mềm dẻo bình thường. Nó đã thấm cái nước lèo rồi nên mọi người không cần chấm ăn nó cũng vừa luôn. Cái màu đen này là màu đen tự nhiên của cái lòng bò nha. Thơm thơm mùi tương đậu, rồi có cái mùi mè rang. Nhưng mà người ta vẫn nêm nếm cho nó có vị chua chua ngọt ngọt trong đây. Cũng dễ ăn lắm mọi người. Giống như một cái sự kết hợp giữa tương đậu của người Trung Quốc, người Hoa với là cái kiểu chua chua ngọt ngọt cay cay của người Campuchia. Khác với những tòa nhà cao ốc phía sau thì chợ đêm là một điểm sáng mang lại cảm giác thoải mái, gần gũi của Sihanouk View bình dị. Nhưng mà ở trong chợ đêm cũng hay nói thách lắm nha, cho nên là mọi người vô đây thì cũng nhớ trả giá. Ngày mai mình sẽ cùng nhau đến đảo Koh Rong, và đảo Koh Rong là một thiên đường khác hoàn toàn so với nơi đây nữa. Mọi người đợi Khoai nha. Mọi người đoán thử coi cái phòng khách sạn này người ta để giá bao nhiêu ở bên đây? Khoảng 2 triệu cho một đêm cho 3 người. Ngày mai chúng ta sẽ cùng nhau lên đảo Koh Rong và hy vọng sẽ gặp nhiều điều thú vị trên đảo. Sáng hôm sau, mọi người sẽ rất là bất ngờ khi mà nhìn thấy đường phố vào tầm buổi sáng ở Sihanouk View. Tối hôm qua vẫn còn đông đúc, nhưng ngày hôm nay thì trên đường thì Khoai không có thấy nhiều người đi lại. Đèn đỏ mà không có một người nào đi qua đường luôn á. Hôm nay là ngày ra đảo, mà trên đảo đó thì cũng không có quá nhiều người dân sinh sống, cũng không có dịch vụ này nọ như trên đất liền. Cho nên là Khoai với lại mấy đứa em sẽ quyết định là đi siêu thị để mà mình mua những đồ ăn cần thiết, trữ lại bỏ vali lên trên đó để lỡ tối tối mình thèm gì đó mình có cái để ăn mọi người. Khoai sẽ đi vô trong siêu thị này. Có một vấn đề trong siêu thị này là Khoai thấy giá ở đây rất là cao. Mọi người coi chung với Khoai nha sẽ thấy bất ngờ về giá cả ở Campuchia và ở thành phố Sihanouk View này lắm luôn á. Đây là quầy gia vị. Bột ngọt 2 đô là khoảng 50.000 một gói bột ngọt, nửa ký. Muối là khoảng 0,8 đô cho 1 ký muối, là 20.000 1 ký muối. Gạo là 10 đô, 9,75 đô cho 5 ký, là khoảng 240-240 5 ký gạo. Hôm này ăn kho miêu. Sữa 1 lít là 2,2 đô, là khoảng 50.000 tiền Việt Nam một lít sữa, 50 mấy ngàn tiền Việt Nam.
Cái này nhiêu? $1,50. $1,50 cái này 37.000. 37.000 một cái bịch này. Sau khi mà vô trong cái siêu thị hồi nãy thì Khoai quyết định là chắc là mình sẽ làm một cái chuyến đi 2-3 cái siêu thị ở Sihanoukville để mà coi giá cả ở đây ra sao, chi phí đời sống của bà con ở đây, tốn bao nhiêu tiền cho những cái vật dụng, những cái thực phẩm cơ bản hàng ngày. Thường mình đi vô chợ mình mua đồ ăn á, thì mình có thể bị nói thách, nhưng mà giá cả trong siêu thị và trong cửa hàng tiện lợi là giá cả niêm yết và nó sẽ phản ánh một cái phần nào đó chi phí sinh hoạt của mọi người ở đây. Và đây chính là cái siêu thị thứ hai mà chúng ta đi vô thử, xem giá cả nó có khác gì lúc đầu không. Chuỗi siêu thị này á, thì Khoai thấy phổ biến hơn và mấy thành phố nhỏ nhỏ cũng có nữa, nên chắc sẽ công tâm hơn siêu thị kia. Mới vô là Khoai thấy nguyên một cái quầy cà phê Việt Nam nhưng mà không để giá nên không có coi được. Đường 34.000 một ký, nhập khẩu Thái Lan. Trứng gà một cái lốc 30 trứng như vậy, khoảng 115.000 tiền Việt Nam. Gạo lài cao cấp Campuchia 71.000 2 kg. Còn ở dưới này Khoai cũng thấy một cái loại gạo cũng Campuchia luôn, cỡ 183.000 cho bao 5 kg. Tiger 27.000 chai nha. Ken thì mắc hơn chút, 30.000 chai. Còn bia nội địa của Campuchia 23.000 chai. Rồi sữa cũng là một nhu yếu phẩm thiết yếu. Ở đây Khoai thấy sữa hơi mắc nha, hơn 100.000 cho 2 lít sữa tươi. Nhìn qua quầy khoai tây á, Khoai không hiểu sao khoai tây một mầm nhiều vậy rồi mà người ta vẫn bán trong siêu thị. Một mầm ăn là có độc tố nha. 1 ký khoai tây một mầm này là cỡ 39.000 tiền Việt. Dầu ăn cỡ 85.000 một lít. Này là mắc hơn Việt Nam 30% luôn á. Nguyên một cái quầy đậu phộng của Việt Nam luôn, nhưng mà để nhãn hiệu nhìn tưởng Trung Quốc. 47.000 cho 150 gram là cỡ 315.000 đồng một ký đậu phộng. Có quầy thịt heo là Khoai thấy giá cả cũng tương đương, khoảng tầm 100 cho tới 130.000 ký thịt heo thôi. Hóa mỹ phẩm thì Khoai thấy chủ yếu nhập từ Thái Lan và giá của kem đánh răng cũng khoảng gấp rưỡi giá ở Việt Nam mình. Bánh gạo nhập khẩu từ Việt Nam, giá khoảng 37.000 tiền Việt Nam, gấp rưỡi bên Việt Nam mình. Khoai thấy chi phí sinh hoạt ở Campuchia cũng tương tự giống như ở bên Lào mà Khoai đi. Những cái sản phẩm thiết yếu, lương thực, thực phẩm, rất nhiều thứ phải nhập từ Việt Nam, nhập từ Thái Lan, nhập từ Trung Quốc và những nước khác. Campuchia họ không quá có nhiều thế mạnh về việc sản xuất và thổ nhưỡng khí hậu cũng không có thuận lợi để sản xuất nông nghiệp giống như là Việt Nam hoặc là Thái Lan. Thôi, coi như là tham khảo. Bây giờ thì mình sẽ về lại khách sạn để mà chuẩn bị đồ đi ra đảo Koh Rong. Nam mặc sẵn đồ đi biển vậy? Cái áo này bữa mua bên Thái Lan hình dịch đúng không? Đúng rồi, lần đầu tiên đi Thái Lan. Nhạc ở trên xe anh đang bật là một cái bài nhạc Trung Quốc remix. Chắc là do chở khách Trung Quốc nhiều cho nên là sẽ có một cái đĩa nhạc như vậy để mà cho khách người ta nghe, người ta thích hơn. Bây giờ thì Khoai đang trên đường ra tới cảng. Anh này là người quen của cái chị chủ homestay trên đảo và chị nói là sẽ nhờ anh đó đón nguyên nhóm từ khách sạn tới bến cảng, xong rồi chị cũng mua giùm 3 cái vé tàu để đi lên đảo luôn. Thường mọi người có thể tự mua được qua agency du lịch hoặc là qua khách sạn mà nơi mình ở, nhưng mà tại vì này Khoai thuê cái homestay của chị đó trên đảo nên Khoai nhờ chị luôn. Chị rất là nhiệt tình và chị nói để chị book luôn cho. Mình sẽ đi tàu nhanh. Ở chỗ này thì sẽ có 2 loại tàu. Một cái loại là tàu nhanh là 25 đô một người, còn một loại là tàu chậm khoảng tầm 5 đô 7 đô gì đó một người, nhưng mà tàu chậm đi tới 2 tiếng hơn mới ra tới đảo lận. Còn tàu nhanh thì hình như là 30 phút 40 phút là tới rồi. Giờ thì mình đã tới được bến cảng tàu cao tốc. Chắc là tàu này của mình nè. Ok. Ủa, anh đưa vé tàu luôn hả Su? Dạ. 25 đô là khứ hồi luôn hả? Không thấy ghi gì hết ha. Thank you so much. Ok. Bye bye. Ở đây là cái phòng chờ để tới giờ mình sẽ ra tàu. Một tàu thì đi Koh Rong Salem, một tàu thì đi đảo Koh Rong lớn. Khoai ở trên đảo Koh Rong lớn, cho nên là mình sẽ đứng xếp hàng ở đây. Cả hai đảo Koh Rong cũng gần nhau, cho nên là nếu mình đi cái đảo này thì mình có thể mướn những cái tàu để mà di chuyển qua lại giữa hai đảo. Koh Rong. Yes. You keep this one for the turn, don't lose it. Yeah. Long Beach đang toát thôi. Tình hình là hết chỗ ngồi rồi mọi người ơi. Và chúng ta chỉ còn những cái chỗ ngồi ở giữa thôi. Thì Khoai nghĩ là Khoai sẽ ngồi giữa đây với mấy đứa em Khoai.
Mình sẽ gửi hành lý ở đầu bên đây. Ai mà lên sớm sẽ được ngồi lựa chỗ trước, chứ trên vé sẽ không có ghi số ghế ngồi. Nên là tranh thủ mọi người muốn ngồi gần cửa sổ là phải lên sớm nha mọi người, chứ đừng giống như Khoai. Tàu chạy cỡ 30 phút là chúng ta đã tới được đảo. Cái nước biển màu xanh ngọc đẹp lắm. Trên đảo Koh Rong thì có tới 3-4 trạm đón khách và trả khách như vậy, cho nên là tàu sẽ ghé lần lượt từng trạm và chúng ta phải chịu khó chờ, tại vì cái trạm của Khoai hình như là nằm ở gần cuối. Mình phải đứng nhóng nhìn, tại vì hành lý của mình sợ người ta cầm lộn á, thì mất công là phải đi kiếm nữa. Giờ thì đã trả khách xong rồi, chúng ta sẽ thẳng tiến tới bến tiếp theo. Bến của mình không có bãi cát trắng giống như mấy bến kia ha. Cái cảm giác khi mà vừa bước xuống đảo làm cho Khoai nhớ lại cảm giác hồi xưa Khoai đi Phú Quốc. Thật ra là ở đây cũng có một bãi cát nhỏ nhỏ nè. Nước cũng trong lắm nha, và có màu xanh xanh lơ lơ. Wow. Mọi người có thể nhìn thấy màu đen đen ở dưới biển. Đố mọi người đó là gì? Khoai sẽ zoom cho nha. Đó chính là cá đó. Ê, nhiều quá ha. Nói nó chắc 100.000 con. Sao nó làm gì vậy? Nó bu lại cục vậy rồi. Cảm giác ở đây giống như là mình đã được quay lại Phú Quốc khoảng tầm 10-15 năm trước. Mọi người có thấy cảm giác thích mà những cái quán cà phê mà có cái bãi cát như vậy và mình ngồi ngắm biển không? Mặc dù là bãi cát nhỏ nhỏ thôi. Giờ thì Khoai với mấy đứa nhỏ sẽ đứng đây đợi khoảng 5-10 phút và cái chị chủ homestay sẽ kêu xe túc túc và rước nguyên đám. Ở trên đảo cũng có một cái chỗ cho thuê xe máy luôn. Nếu mà mọi người đi ít hành lý, không có nhiều vali á, thì mình có thể thuê xe máy khoảng 10 đô một ngày. Mà thuê 2-3 ngày thì có thể trả giá xuống 7-8 đô một ngày. Rồi mình lấy cái xe đó mình chạy thoải mái xung quanh đảo. Nhưng mà Khoai có tới 2 cái vali lận, với lại có nồi niêu xoăn chảo nữa, nên là phải đợi xe túc túc thôi mọi người. Và mấy cái nhà người dân đây á, nhìn cho mình cảm giác một cái làng chài rất là yên bình. Và nó là một cái không khí khác hoàn toàn so với cái thành phố Sihanouk View ở trên kia. Và Khoai thấy thích chỗ này rồi, hy vọng 2-3 ngày tới mình sẽ có nhiều điều thú vị và những hoạt động, những món ăn ngon trên đảo này. Mọi người chờ Khoai nha. Ở đây có mấy anh này, anh tới để anh giới thiệu những cái dịch vụ du lịch ở đây. Kiểu anh nói là nếu mà mình muốn đi câu cá hoặc là đi lặn thì có thể nói anh sẽ dẫn đi. Hình như có một cái chiếc túc túc ở bên đây, chắc là của cái chị homestay mà Khoai đang ở. Lily guest house. À, anh này anh có một cái ngăn phía sau để đựng vali. Ở trước ngồi được 2 người. Được chưa? Hành lý sẽ được để phía trước, ngay chỗ anh ngồi, và có cái sợi dây để mà ràng lại. Mọi người có thể nhìn thấy những cái sợi cáp dây điện ở đây, nó xà là cách mặt đất khoảng tầm 2 mét mấy thôi. Nhìn cũng sợ ha. Lên xe. Rồi đi thôi. Nhìn cũng nhiều đồ ăn quá ha. Hơi quá, mình không cầm xe hơi theo. Sao chạy được? Nghĩ sao xe hơi chạy được đường này em? Thích quá à. Mấy cái chỗ này nhìn chiều ra ngồi ngắm biển. Mà em nghĩ chỗ này đậu nhiều tàu á anh, nó không trong bằng kia đúng không? Tổ na. Hello. Bye bye. Hello. Hello. Đường ở trên đây mọi người sẽ thấy là đường vẫn là mới chảy cát thôi.
Chắc là sắp tới sẽ là làm đường nhựa đó. Và đường cát nên hơi trơn, hơi khó chạy. Em phát hiện anh lấy cát rồi nha. Em phát hiện anh lấy cát của nhà nước nữa nha. Cát ngoài đường xong sẽ Nhà cửa ở đây xen lẫn giữa rừng, dễ thương quá. Cảm giác đi ở trên đảo á, hoang sơ thiệt sự luôn. Đường á, thì bằng mới vừa chảy cát thôi, rồi nhà cửa thì lại xen lẫn giữa rừng và biển. Wow, sau lưng Khoai mọi người có thể nhìn thấy biển xanh lè luôn. Tự nhiên ở trước nhà có cái chỗ đẹp quá ha. có cái chỗ biển, xong rồi có cái đất để đi vô nghe. Nhưng mà mọi người nhìn thấy ở đây rừng hoang sơ vẫn còn, rừng nguyên sinh vẫn còn, nhưng mà Khoai thấy người ta cũng bắt đầu rào lại, sắp có nhiều dự án phục vụ du lịch rồi. Thật là may mắn khi mà mình tới đây nó vẫn còn hoang sơ như vậy. Tự nhiên hôm nay mình thấy mình là một người may mắn tới đảo Koh Rong vào một buổi chiều trời đẹp, trong xanh và cây cối xung quanh tạo cho Khoai một cảm giác rất dễ chịu. Một cái con đường dài phía trước, không có nhà hai bên, vắng người. Và điều đặc biệt nhất là trên đây có rất nhiều bãi biển đẹp. Mọi người có thể nhìn qua bên tay trái của Khoai, nguyên một cái khoảng không rộng lớn. Khoai nghe nói là chỗ này sắp tới sẽ là sân bay quốc tế. Khi mà có sân bay chắc chắn là sẽ có nhiều khách du lịch tới đây và Koh Rong sẽ thay đổi dần dần. Ui, một cái xóm nhỏ dễ thương quá vậy. Còn khoảng 2 phút nữa chúng ta sẽ tới được nơi ở tối nay. Và ở trên đây không có wifi, không có máy lạnh, không có internet kết nối với cuộc sống bên ngoài. Hy vọng là cái sóng điện thoại 3G, 4G vẫn còn có thể kết nối được. Và cái đường nhỏ xíu này chắc là dẫn vô đúng cái nhà của cái chị resort, chị homestay đó thôi chứ không còn nhà ai nữa. Sắp tới rồi. Ê, nhìn thích quá ha. Gà nuôi. Trời ơi, thích quá. Ôi, có nguyên một cái bờ sông. Quá đã. Rồi, đã tới nơi. Wow. Ở đây có một con chó. Nó có cái xoáy lưng mọi người. Nhìn giống chó Phú Quốc quá. Con này cũng có xoáy lưng luôn. Đẹp mà. Giống như mình đang lạc vô một cái khu vườn. Chim rệp xua. Yeah. So we have welcome drink for you. Thank you. Okay, please come inside. Yeah. Thank you so much. This soybean It's milk. Yeah, it's have with milk. It's homemade welcome drink here. Oh. It's have some whiskey, Wow. coffee, fresh milk, sweet milk, and a little bit of vanilla. Yeah, it's like cocktail, Yeah. like Bailey. Wow, a belly. Nó sẽ hơi béo béo một xíu. Okay. Thank you. Một cái nhà có cái cầu thang lên nhà sàn ở tầng trên nữa. Nhưng mà cái điều quan trọng là mình có một cái rừng đước, rừng mắm ở xung quanh. Và đây giống như ở một cái cửa biển vậy. Wow. Chuẩn bị thuê cái này chèo xung quanh. Nước trong veo luôn. Mọi người có thể nhìn thấy đáy ở dưới. Ơi Nam ơi, ốc không à? Ốc này luộc ăn được á. Ê, mình bắt ốc đi. Ốc đinh hả? Ừ. Ốc vít hả? Ủa nhiều lắm. Hàng hà sa số luôn. Ừ, nhiều quá trời luôn kìa Su. Ngày mai chúng ta sẽ có một bữa bắt ốc và hấp lên. Excuse me. Excuse me. Hello. Yeah. How about the price the coconut? 175. 175 Yeah. dollar for one. Yes. Yeah. And how about the snail in the river? We can catch them and eat them. The snail. It have a lot of work for snail. Yeah. But if you wanna eat, we can boil it. It's easy. Ah. Yeah. We But can I don't catch know. by myself. Yeah, you can. Yeah. Wow. Good. Đồ ăn ở đây thì sẽ có giá khoảng 2, 3, 4 đô tùy món. Một cái bữa sáng nó sẽ là 4,5 đô tới 5,5 đô. Là khoảng 100 cho tới 120 ngàn tiền Việt Nam mọi người. I can't have you do it. Oh. Yeah.
Làm nhớ quê Bến Tre mọi người. Ta-da. Mình chỉ cần xoay thôi thì trái dừa nó cũng sẽ rớt ra khỏi vườn dừa. Rồi. Ồ, uống nước dừa ở một cái nơi view rất đẹp. Trên đảo Koh Rong có nhiều resort đẹp lắm. Nhưng mà đợt này Khoai muốn tận hưởng hết cái cảm giác hòa mình vào thiên nhiên ở giữa Koh Rong. Cho nên Khoai chọn chỗ này, nằm giữa một cái khu rừng ngập mặn, gần cửa biển. Đi ra cửa biển chút thôi là chúng ta có thể gặp được một cái làng chài nhỏ nhỏ xinh xinh. Ngày mai chúng ta sẽ cùng nhau chèo kayak cũng như là đi thuyền cá ra biển nha. Còn ngày hôm nay thì trời tối rồi, mình tranh thủ đi vô trong trung tâm của đảo để kiếm những cái món ngon ngon ăn. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau nhận phòng. Ở đây mọi người sẽ nhìn thấy là người ta làm một cái đường đi trên cao. Tại vì khi mà nước lớn nó sẽ ngập lên đây luôn. Đó là lý do mà ở đây mọi người hay xây nhà sàn là vậy, không bị ảnh hưởng bởi triều cường. Wow, mình đi như vậy thì mình có thể đi giống như đang được đi giữa rừng. Cái này là hơi cao hơn đầu Khoai nha. Để cúi xuống. Em cao quá anh. Vậy hả? Tự nhiên thấy cao so với cái cây đúng không? Đúng kiểu là sống giữa thiên nhiên luôn. The first room. Đây là phòng tụi Khoai. Phòng cũng đơn giản thôi mọi người ơi. Có một cái giường, có mùng, chắc là do muỗi. Ở phía trong thì có một cái nhà vệ sinh nhỏ. Có một cái kệ nhỏ, có cửa sổ bên đây. Và ở trong đây thì chị nói là có nhà vệ sinh. Nhưng mà nhà vệ sinh này thì không có vòi hoa sen. Chỉ có thể tắm bằng cách là lấy nước múc rồi dội lên đầu thôi. Còn muốn có vòi hoa sen nè, phải đi ra cái nhà vệ sinh ở phía bên kia. Trời, sao không có màn gì hết trơn vậy trời? Nè. Không, cái là cái màn cửa sổ kìa. À, nếu mọi người lo ngại vấn đề an ninh, riêng tư, tại vì cửa này không có màn, thì đừng lo, chúng ta đã có giải pháp. Quá sáng tạo, quá hay. Khoa vừa mới cất đồ trong phòng xong, bây giờ chúng ta sẽ ra lấy xe máy. Ra lấy xe máy và chạy đi vô trong... Hello. Rồi, có mấy vị khách Tây dễ thương. Giờ thì Khoai sẽ đi lấy xe máy và chúng ta sẽ chạy vô trong trung tâm thị trấn nhỏ nhỏ. Không nói bảo hiểm luôn, có nó không? Ủa không cần hả ta? Ở trên đảo người ta không đội nón bảo hiểm và cũng không có biển số xe luôn. Nên là có ai đang coi clip này mà thấy Khoai không đội nón bảo hiểm thì thông cảm cho Khoai nha. Không phải là Khoai không muốn đội đâu, mà tại vì mình liệu cơm gắp mắm mọi người. Cuộc sống ở trên đây người ta sao mình bắt chước như vậy thôi. Chứ giờ kiếm nón bảo hiểm cũng ra luôn á. Này là trong tình thế khó xử. Yeah. Cuối cùng thì cũng đã có nón bảo hiểm. Đây là một cái làng nhỏ thôi. Và Khoai hy vọng là trong làng sẽ có đồ ăn. Ồ, có quán nước nè, quán xăng. Wow. Ôi, ở bên đây có mấy cái tàu du lịch. Không, tàu cá rồi tàu du lịch nhỏ nhỏ nữa. Smoothie. À, sinh tố. Cà phê kem. Wow, ủa cũng có gỏi đủ nè. Nhà ở đây Khoai thấy người ta xài mấy cái dáng mà làm từ cây dừa á. Làm Khoai nhớ quê Khoai hồi xưa cũng hay lấy dừa xẻ từng dáng mỏng mỏng thôi mà làm nhà. Ở đây là hết đường đi rồi. Ở bên kia mọi người có thể nhìn thấy một cái resort rất là mắc tiền, Khoai nhớ là mấy chục triệu một đêm á. Ảnh đang cầm một cái dĩa khô. Khô cá chỉ vàng hay sao á. Tự nhiên thèm quá. Hay mình vô mình hỏi coi có bán khô cá chỉ vàng không. Mình sẽ đi vô trong đây thử. Khoai nghĩ đây là một cái nhà hàng hay một cái quán ăn gì đó. Đúng rồi, thấy có bàn ghế em lum nè. Nhưng mà người ta dọn rồi hay sao á. Chìm rip sure. You have anything for it? Bây giờ thì chúng ta sẽ đi tìm kiếm đồ ăn tiếp. Xóm chài ven biển không còn gì để ăn hết, cho nên Khoai quyết định là đi xe máy 20-30 phút để kiếm đồ ăn. Và trời chiều hoàng hôn quá trời đẹp, cho tới khi trời tối mới nhìn thấy được tiệm bán đồ ăn. Ở đây có một cái tiệm khói bốc nghi ngút, và đó là dấu hiệu của đồ ăn nóng hổi.
Chìm rịp xưa. Ở đây người ta đang bán món vịt nướng, mọi người ăn không? Lấy con vịt. Con nào? How much for this? How much? $5. Cũng rẻ. One. Yeah. Dạ. Lỡ không biết tại. Wow, thơm quá. Tự nhiên nhìn thấy cái chị này đang nướng đồ ăn là cảm thấy lòng vui như mở hội mọi người. Tại vì trên đảo này chỉ có 2 khu, nhưng mà 2 khu đó đa phần là bán đồ ăn cho khách Tây, khách du lịch. Còn Khoa chạy vào dọc đường trên đảo nãy giờ thì thấy dân cư cũng thưa thớt nữa, và bà con cũng không có bán đồ ăn lề đường nhiều. Thành ra là có một cái món nướng như vậy ăn ngon hơn mọi bữa rồi. Chứ không lại phải ăn mấy cái món mà dành cho khách Tây thì lại không thích lắm. Tại mình đi tới đây du lịch thì mình lại thích ăn những cái món mà người ta ướp theo kiểu khẩu vị người địa phương hơn. Cái lớp da của con vịt nó xèo. Và vịt đó thì khi mình nướng lên đó, nó sẽ không có bị khô nhiều do nó có nhiều mỡ dưới da. Nên lớp mỡ nó sẽ giữ cho con vịt nó được ẩm hơn. Phải nhìn thấy ở đây á mọi người, chỉ có đồng hồ điện nè, chắc là điện này là kéo từ đất liền ra, nhưng mà chỉ có 52 số điện thôi, nên chắc là điện cũng vừa mới kéo gần đây. Vịt này sẽ được ăn chung với lại dưa leo, cà rốt, chanh và một xíu rau xà lách ở dưới. Ồ, phần da rất là giòn, còn nóng hổi luôn. Là chị sẽ chặt ra. Phía bên đây chúng ta có một cái hũ muối giống như là muối tiêu. Hũ muối lớn lắm nha, để ăn chung với thịt vịt. Wow, nóng hổi, thơm xỉu mọi người ơi. Wow. Dạ mời quý khách. Thơm ha, thơm phức luôn á. Đây, dắt chanh vô trong muối tiêu. Xong rồi ở đây người ta có cho thêm một cái chén nước chấm nữa là kiểu nước mắm tỏi ớt nữa mọi người. Đây là cái loại nước chấm quen thuộc của người Campuchia. Khói bốc nghi ngút luôn á. Ăn thử một cục thịt bình thường đi ha, cục thịt ở trong người nó đi. Đây, mọi người sẽ nhìn thấy nha, phần da ở ngoài giòn, thơm, ở bên trong thịt vẫn còn mọng nước và đang bốc khói hôi hổi. Thôi thơm xỉu luôn mà cái da giòn. Khói bốc, không còn có bị ngấy vì mỡ với da thịt vịt luôn, chỉ nướng á, nó đã chảy bớt mỡ rồi. Con vịt này da ngon mọi người, xốp rợp luôn, nêm nếm kiểu vừa phải, thơm thoang thoảng cái mùi giống như là mùi ngũ vị hương mà mọi người hay dùng để ướp thịt vịt đó, mà mùi thoang thoảng thôi. Cái mùi hương chính chủ yếu tới từ cái việc da vịt và thịt vịt được nướng nóng lên mà nó bốc mùi thơm. Đó, có cái da kìa, có da đã ha. Ôi, ngon vậy? Xốp xốp luôn ha. Cái vị của nó nêm vừa chứ không có thơm nha, không có hôi lông luôn nha. Ủa, là con vịt bình thường có hôi lông? Vịt thường nó hơi mùi lông vịt, Không có hôi lông luôn. Một con nữa chị ơi. Rồi mình sẽ ăn thoải mái luôn, có 2 con vịt. Tỏi ớt nhiều. Ăn thịt vịt mà mình tưởng mình ăn thịt gà thả vườn không á, nó chắc, nó không bị béo ngấy. Công nhận chị này có một cái bí quyết nướng, chỉ xẻ cái thịt vịt ra những cái đường nhỏ nhỏ trên mình con vịt để cho nó chảy mỡ bớt đi, xong cái da nó co lại, rồi cái mỡ vịt nó sẽ làm cái da nó giòn lên. Ngon quá, giá rẻ, có 5 đô một con à. Cái nhân muối mất anh rồi. Trời. Mọi người có nghe cái tiếng mà lưỡi dao nó đụng vô da con vịt không? Là cảm giác nó rất là khô, ráo và giòn. Dữ thiệt. Ok. Mọi người nhìn thấy giống thịt heo quay không? Da, mỡ, thịt. Cái sốt này á là chua chua, thơm tỏi và cay vị ớt. Sốt này giống như một cái phiên bản nước mắm chua ngọt của miền Nam, nhưng mà nhiều tỏi và nhiều ớt hơn bình thường. Chị này á hả, kiểu như là một viên ngọc ẩn mình đó mọi người. Mình nhìn một cái tiệm rất là đơn sơ bình thường nhưng mà chỉ có thể nướng ra con vịt ngon vậy.
Hôm nào mọi người lên đảo á, mọi người nhớ ủng hộ chị nha. Trời ơi, Google Maps sẽ là kẻ thù của ta đời đời kiếp kiếp. Bao nhiêu lần rồi hả? Ừ. Rồi đi luôn. Qua lên. Ủa có xe đi ngược lại có nghĩa là đường này đi được. Ủa anh em vòng lại á. Ủa thôi bằng rồi nè. Yeah, mừng quá. 5 phút sau. Ai không đi sâu cục đâu. Mệt quá. Ôi tao ghê quá. Đúng rồi. Đường về nè mọi người. Đá không à. Tôi xin tuyên bố từ nay Google Maps sẽ trở thành kẻ thù của tôi. Không thể nào chấp nhận được dẫn đi cái đường đáng sợ quá. Đã quá vậy. Ủa mà không có khách em ơi. Bàn ghế không à. Cái này thì nó cũng xôm á. Cũng vui vui ha. Nè cũng có khách nè. Wow, ngoài kia là bãi biển, ở trong đây là bãi cát. Và chúng ta có thể ngồi đây, ăn uống. Mấy chị có thể nấu trước mặt mình coi luôn. Nhạc thì sập sình. Nhưng mà cái đường này thì cũng vắng khách lắm, không có đông khách. Có thể là vào dịp lễ Tết này nọ sẽ đông hơn. Chứ còn hôm nay là tối thứ 6 á mọi người. Nhưng mà khoai thấy cũng không đông. Ủa cũng đông nè. Bắt đầu đông rồi nè. Cái chỗ hồi sáng đúng không? Bến tàu của mình hồi sáng á là đằng kia. Mát quá. Rồi. Wow. Cái bát hả? Đúng rồi cái bát. Chỗ nào cứ gọi đưa đủ hả? Nè chỗ này có gọi đưa đủ. Cá viên chiên hả? Gọi đưa đủ hả? How much for this? 250. Dạ. Wow, khoai thấy có cả hộp vịt lộn nữa. Đây chính là sự khác nhau. Mấy anh em đang ngồi trên một cái bàn bình thường, ngắm biển và ăn khô, ăn cá viên chiên. Còn phía bên phải thì mọi người sẽ nhìn thấy rất nhiều khách du lịch đang ngồi trên cái ghế, nằm chiêu chiêu uống cocktail. Một bên sang trọng, một bên bình dân chút. Nhưng mà không sao, chúng ta cùng nhau chia sẻ bãi biển này và nghe tiếng sóng. Yeah, ở đây là Khô mực nướng. khô mực nướng, khô trâu nướng, gỏi đu đủ, cá viên chiên, đậu hũ chiên. Trời đã. Không cần ngồi nhà hàng, ngồi ở ngoài biển như vậy, chân chạm cát, nghe tiếng sóng biển, tiếng nhạc karaoke đằng xa, tự nhiên cũng cảm thấy cuộc đời thú vị luôn mọi người. Bây giờ thì chắc là khoai ăn tiếp bữa tối với lại ngồi chơi với mấy đứa em. Xong rồi mai dậy sớm mình sẽ đi bắt con ốc nè. Con ốc ở dưới cái chỗ homestay á. Xong rồi đi ra ngoài cầu tàu mua hải sản về nấu thành những món ăn ngon. Với lại đi vòng vòng đảo coi còn có những hoạt động gì thú vị không. Mọi người chờ Khoai nha. Chào tạm biệt tất cả mọi người, mình là Khoai. Nhớ bấm đăng ký để coi thêm nhiều clip về du lịch, văn hóa và ẩm thực của kênh Khoai Lang Thang khắp nơi trên thế giới nha.